Kính chào các bạn ngày hôm nay thứ Tư ngày 19 tháng 2 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin Biên giới 1979, Đảng quên, dân nhớ. Mỗi năm cứ đến ngày 17 tháng 2, đánh dấu kỷ niệm ngày nổ ra chiến tranh biên giới Việt-Trung từ năm 1979 đến năm 1989, người dân Việt Nam lại nhức nhối với câu hỏi ai nhớ và ai đã quên. Đây là hình ảnh của những người biểu tình chống Trung Quốc mang biểu ngữ tuần hành quanh Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội và thắp hương ở tượng đài Lý Thái Tổ, kỷ niệm cuộc chiến tranh biên giới đẫm máu với Trung Quốc vào ngày 17 tháng 2 năm 1979. Như mọi năm, ngay trong ngày này, các tổ chức xã hội dân sự tại Việt Nam sẽ ra đặt vòng hoa hay dâng hương tưởng niệm đồng bào chiến sĩ Việt Nam hy sinh trong cuộc chiến biên giới vào năm 1979 ở tượng Đức Thánh Trần ở bến Bạch Đằng, Sài Gòn, Vua Lý Thái Tổ ở Hà Nội hoặc các nghĩa trang liệt sĩ trong cả nước. Nhưng năm nay do dịch cúm virus corona gây ra, nhiều người Việt Nam đành thắp nén nhang lòng để tưởng niệm ngày đau thương này. Nhà văn Phạm Viết Đào, tác giả cuốn sách Vị Xuyên Thế Sự, viết về chiến tranh biên giới giữa phía Bắc nói, ngày này nhắc nhở chúng ta rằng mối đe dọa từ Trung Quốc với Việt Nam là hiển nhiên và không ai có thể phủ nhận được. Ông nói thêm, những người lãnh đạo càng ngả theo Trung Quốc thì họ càng lấn tới. Cho nên, ngày 17 tháng 2 là dịp người dân khắp cả nước bằng cách này hay cách khác tỏ thái độ và thúc giục như một sức ép, đòi hỏi nhà cầm quyền có những chính sách và tách dần ra khỏi sự lệ thuộc nặng nề vào Trung Quốc. Còn giới hữu trách không thể vì những mối lợi nhỏ mà làm mất đi quyền lợi chiến lược lâu dài của cả dân tộc và đất nước. Và sau đây mời các bạn xem đoạn video ngắn ghi lại lệnh tổng động viên được phát vào ngày 5 tháng 3 năm 1979, kêu gọi người dân trong cả nước đứng lên chống Trung Quốc xâm lược. Đây là tiếng nói Việt Nam phát thanh từ Hà Nội, thủ đô nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Các bạn thân mến, mở đầu chương trình thời sự đặc biệt sáng nay, thứ Hai, mùng 5 tháng 3, kéo dài 90 phút. Mời các bạn nghe toàn văn lời kêu gọi của Ban chấp hành Trung ương Đảng gửi đồng bào và chiến sĩ cả nước. Hỡi đồng bào và chiến sĩ yêu quý, quân thù đang giày xéo non sông đất nước ta, độc lập, tự do, chủ nghĩa xã hội của nhân dân ta đang bị xâm phạm, hòa bình và ổn định ở Đông Nam châu Á đang bị đe dọa. Dân tộc Việt Nam ta phải ra sức chiến đấu để tự vệ. Toàn thể đồng bào các dân tộc anh em trong cả nước, các tôn giáo, các đảng phái, già, trẻ, gái, trai, hãy phát huy truyền thống diên hồng, triệu người như một, nhất tề đứng lên bảo vệ Tổ quốc. Và luật sư Trần Quốc Thuận, nguyên phó chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội Việt Nam, cho rằng đây là ngày người Việt Nam cùng nhắc nhở bài học cảnh giác với Trung Quốc. Đây là hình ảnh năm ngoái, đúng vào ngày 17 tháng 2 năm 2019. Chính quyền thành phố Hồ Chí Minh cho cầu lư hương dưới chân tượng đài Trần Hưng Đạo ở bến Bạch Đằng đi chỗ khác. Thay vào đó là hai chiếc xe rác đứng chặn, có lẽ vì họ lo sợ người dân đến thắp hương kỷ niệm 40 năm cuộc chiến chống Trung Quốc xâm lược. Và để gần lại các bạn thấy hình rất rõ chiếc lư hương đã được cẩu đi khỏi tượng đài Trần Hưng Đạo. Ở Hà Nội hàng năm, những người biểu tình chống Trung Quốc mang theo biểu ngữ tuần hành quanh Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội để kỷ niệm cuộc chiến tranh biên giới đẫm máu với Trung Quốc bắt đầu từ ngày 17 tháng 2 năm 1979. Tuy nhiên, những hoạt động như vậy đều bị chính phủ và chính quyền tại Hà Nội cho các nhóm dư luận viên và an ninh đến phá phách và bắt bớ những người tuần hành. Năm nay, ngoài thắp nén nhang lòng, các thành viên câu lạc bộ Lê Hiếu Đằng đưa ra nhận định về những gì sách sử của Việt Nam chính thống ghi nhận về cuộc chiến nói trên. Rằng chiến tranh biên giới Việt Nam và Trung Quốc là một cuộc chiến đẫm máu, dai dẳng, chống Trung Quốc xâm lược, nhưng lại bị coi nhẹ hết sức trong sách giáo khoa và lịch sử Việt Nam chính thống. Đẫm máu bởi, theo các nhà quan sát phương Tây, ước tính thì quân và dân Việt Nam hy sinh trong hai cuộc chiến biên giới mà nguyên nhân từ Trung Quốc Cộng sản gây ra
khoảng 100.000 người đã chết. Còn dai rằng, bởi nếu định nghĩa chiến tranh xâm lược là một cuộc chiến đưa quân đi giết người của nước đối phương để chiếm đất lãnh thổ, thì cuộc chiến Trung Quốc xâm lược Việt Nam vẫn chưa kết thúc. Và quân Trung Quốc còn thảm sát 64 sĩ quan, chiến sĩ công binh Việt Nam ra xây đảo Gạc Ma vào ngày 14 tháng 3 năm 1988 sau đó. Và Trung Quốc cũng đã chiếm đảo Gạc Ma và nhiều đảo đá khác thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam cho đến nay. Đây là một hình ảnh tư liệu khi ông Đặng Tiểu Bình, kẻ đã ra lệnh đưa 200.000 binh lính vào tháng 2 năm 1979 tấn công xâm lược Việt Nam, và hình chụp trong một lần Chủ tịch Hồ Chí Minh của Việt Nam đến thăm Trung Quốc. Vì từ vụ Trung Quốc xâm lược bắn giết người Việt Nam để chiếm Hoàng Sa của Việt Nam ngày 19 tháng 1 năm 1974, tiếp đó là Bắc Kinh dùng Cộng sản Pol Pot xâm lược Tây Nam Việt Nam, đặc biệt cuộc xâm lược 6 tỉnh biên giới phía Bắc của Việt Nam từ ngày 17 tháng 2 năm 1979 cho đến năm 1989. Vụ thảm sát 64 sĩ quan công binh Việt Nam tại đảo Gạc Ma để chiếm đảo này và một số đảo đá thuộc Trường Sa của Việt Nam vào năm 1988. Cho đến nay, Trung Quốc vẫn đang chiếm giữ và xây căn cứ quân sự trên đó. Cuộc chiến tranh sử dụng sức mạnh cứng như thế là chưa kết thúc. Trong khi đó, cũng theo bản nhận định của câu lạc bộ Lê Hữu Đẳng, bộ sách Lịch sử Việt Nam của Viện Sử học, Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam biên soạn với 15 tập, với 10.000 trang, nhưng lại chỉ dành vẻn vẹn có khoảng 11 dòng để đánh giá về cuộc chiến tranh biên giới nói trên. Cụ thể, ở trang 355, tập 14, sách Lịch sử Việt Nam, nhà xuất bản khoa học đã viết như sau. 5 giờ sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979, 60 vạn quân Trung Quốc đồng loạt vượt biên giới kéo dài 1.400 km tiến vào 6 tỉnh của Việt Nam gồm Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Tuyên, Hà Giang, Tuyên Quang, Hoàng Liên Sơn, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu, điều động 6 quân đoàn chủ lực, 2.559 khẩu pháo, 550 xe tăng và thiết giáp tiến sâu vào đất Lạng Sơn, Lào Cai tới 30 km, Lai Châu 15 km, Cao Bằng 50 km. Và sách cũng viết rằng quân dân Việt Nam kiên cường chiến đấu bảo vệ Tổ quốc, loại khỏi vòng chiến đấu 62.500 tên địch, tiêu diệt, đánh thiệt hại nặng 3 trung đoàn, 18 tiểu đoàn, bắn cháy và phá hủy 550 xe quân sự, trong đó có 280 xe tăng, phá hủy 115 khẩu pháo và súng cối, thu nhiều vũ khí, bắt nhiều thám báo xâm phạm lãnh thổ Việt Nam. Đây là hình ảnh bia tưởng niệm vụ thảm sát ở Tổng Trúc, xã Hưng Đạo, huyện Hòa An, Cao Bằng. Chiến tranh biên giới phía Bắc đã đi qua được 40 năm. Nhưng với người dân Cao Bằng đã từng trải qua khoảng thời gian đó thì vẫn nhớ như in trong trí óc về sự kinh hoàng, đau thương khi gợi lại vụ thảm sát Tổng Trúc. 43 người bị giết hại, vứt xác xuống giếng ở Tổng Trúc, xã Hưng Đạo, huyện Hòa An, Cao Bằng. Quân Trung Quốc xâm lược dùng cọc tre, búa bổ củi đập chết 43 phụ nữ và trẻ em, quăng vứt xác vào một cái giếng khơi. Đây là những người thuộc công nhân và con cái của họ làm ở trại lợn Đức Chính đã không kịp chạy thoát khi quân xâm lược Trung Quốc đi qua. Với một số ít người ở Tổng Trúc còn nhớ lại sự kiện ấy, thì cảnh tượng kinh hoàng khi tìm thấy những thi thể ở giếng cổ, đó là các nạn nhân đều bị khăn bịt mắt, hai tay buộc chéo đằng sau, đầu bị móp hẳn bởi những cú đánh tàn nhẫn và dã man của quân Trung Quốc. Có những người thì bị hàng chục vết đâm bởi những lưỡi lê sắc nhọn vào cơ thể. Lúc thu gom, người ta còn thấy cả một chiếc gậy tre dính đầy máu, cong keo. Quân Trung Quốc đã dùng chiếc gậy này đánh đập từng người cho đến chết. Có lẽ chúng đã chọn cách hành quyết dã man nhất, vô nhân đạo nhất đối với người dân Việt Nam. Và khu vực làng Tổng Trúc, nay thuộc xóm 1, Ngọc Quyến của xã Hưng Đạo, dấu tích của cuộc chiến tranh Trung Quốc xâm lược, đến nay đã bị thay đổi rất nhiều theo thời gian. Từ đường chính của xóm đi bộ chừng 10 phút qua một quãng đường ngoằn nghèo dọc theo bờ suối và những thửa ruộng
là đến được vị trí các di tích còn lưu giữ. Đây là hình ảnh các mũi tấn công của khoảng hơn 200.000 quân Trung Quốc xâm lược tràn vào các tỉnh biên giới phía Bắc Việt Nam vào tháng 2 năm 1979. Khu đất đã bị những cây dại, cây tre mọc kín xung quanh. Một tấm biển cũ bằng bê tông ghi lại sự kiện vụ thảm sát ở Tổng Trúc, xã Hưng Đạo, huyện Hòa An. Quân Trung Quốc xâm lược đã dùng cọc tre, búa bổ, củi đập chết 43 phụ nữ và trẻ em, quăng xác xuống giếng nước. Dấu vết của những chiếc giếng khơi vẫn còn, đường kính khoảng 3 mét. Đáy giếng này đã bị đất đá vùi lấp nhiều nên không có nước. Ông Đàm Thế Trinh, bí thư chi bộ xóm 1 Ngọc Quyến cho biết, lúc xảy ra chiến tranh, nhà ông ở cách khu vực này chỉ khoảng 20 mét. Bản thân ông đang đi lính và đóng quân ở Sơn Tây. Sau khi biết tin trở về, quân địch đã rút, nhà cửa bị thiêu rụi hoàn toàn. 43 phụ nữ và trẻ em bị giết hại dã man, sau đó vứt xác xuống giếng. Và bản thân ông còn bị sốc nặng khi biết rằng quân Trung Quốc đã lấy chính chiếc búa bổ củi của gia đình mình làm hung khí đập chết những người phụ nữ và trẻ em vô tội ở đây. Tổng Trúc bị quân Trung Quốc chiếm đóng từ ngày 19 tháng 2 năm 1979 cho đến ngày 20 tháng 3 năm 1979. Những công trình nhà cửa, trường học gần như bị phá hủy, đốt cháy và đổ nát. Cả thị xã Cao Bằng lúc bấy giờ chỉ còn sót lại vài ngôi nhà. Những người không kịp thoát sẽ bị bắt giữ và rơi vào hoàn cảnh bi thảm, nhất là phụ nữ. Một số bị chúng làm nhục rồi giết hại. Chỉ thu dọn, chôn cất xác người và động vật thôi cũng phải mất tới 40 ngày để thực hiện. Phải mất tới nhiều năm thì cảm giác ghê rợn về mùi hôi thối người chết bị phân hủy mới có thể bớt đi. Và với nhà văn Phạm Viết Đào, vấn đề nguy hiểm nhất là một thời Việt Nam đã bị ngộ độc về tình hữu nghị với Trung Quốc và bị phơi nhiễm nặng nề về vấn đề này. Đây là hình ảnh câu lạc bộ Lê Hữu Đằng tổ chức tưởng niệm cuộc chiến biên giới. Nhóm câu lạc bộ Lê Hữu Đằng đặt câu hỏi: phải chăng Viện Sử học của Viện Hàn Lâm Khoa học Xã hội Việt Nam đã bị tê liệt và thất thủ trước cuộc xâm lăng bằng sức mạnh mềm của Cộng sản Bắc Kinh còn đang tiếp diễn? Luật sư Trần Quốc Thuận, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội thì cho rằng trước đây thay vì gọi đích danh cuộc chiến nói trên là chiến tranh xâm lược của Trung Quốc, như cộng đồng mạng lâu nay vẫn chỉ đích danh, thì truyền thông nhà nước vẫn chỉ nói nhẹ là cuộc chiến biên giới. Nhưng 2 năm nay, sau những ý kiến trên mạng xã hội, cuộc chiến tranh này được gọi đích danh là chiến tranh xâm lược và được đưa vào sách giáo khoa và sách lịch sử chính thống. Đó cũng là một thực tế cần ghi nhận. Tuy nhiên, ông cho rằng cuộc chiến Việt-Trung cần được đặt ngang với những cuộc chiến tranh chống Mỹ và chống Pháp. Cụ thể là nhà nước cần tổ chức các hoạt động kỷ niệm, tưởng niệm vào các năm chẵn, 5 năm hay 10 năm, như với hai cuộc chiến kia, chứ không chỉ dừng ở việc mở rào cho báo chí, nhà nước đề cập đến. Nhà văn Phạm Viết Đào viết thêm: nhìn lại những vấn đề cuộc chiến tranh với Trung Quốc, những cây đại thụ của lịch sử Việt Nam không nắm được gì cả. Vừa rồi, khi viết Vị Xuyên Thế Sự, tôi lục lại các tài liệu, thì tất cả những cơ quan hữu trách người ta không biết gì về cuộc chiến tranh này cả. Và khi được hỏi về những giải đáp và những giải pháp có thể đề xuất nhằm giúp Việt Nam có thể thoát khỏi mối đe dọa từ Trung Quốc, luật sư Thuận trả lời rằng trước hết phải có sự độc lập về kinh tế. Đây là hình ảnh tàu khảo sát Hải Dương 8 của Trung Quốc đã ngang nhiên xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế ở bãi tư chính của Việt Nam trong suốt nhiều tháng trong năm 2019. Âm mưu lấn chiếm, xâm lấn ngàn đời nay, Trung Quốc chưa bao giờ từ bỏ và nước này ngày càng hung hãn hơn, nhất là đối với vấn đề Biển Đông, ông Thuận nói. Kỷ niệm 41 năm chiến tranh biên giới Việt-Trung, giữa lúc tình hình dịch do virus corona Vũ Hán đang nóng, ông Thuận gọi tư tưởng xâm lấn của Trung Quốc như một loại virus xâm lược và nói rằng cảnh giác vẫn là bài học không bao giờ cũ. Việt Nam gần đây đã ký hiệp định thương mại với nhiều đối tác. Theo ông Thuận, con đường thoát chung đang dần sáng ra. Tuy nhiên, sự lệ thuộc với kinh tế, nhất là đầu ra cho nông sản với Trung Quốc vẫn còn. Và điều này ảnh hưởng đến đời sống của hàng chục triệu nông dân Việt Nam.
Về nguy cơ sụp đổ kinh tế từ dịch cúm Corona, nhà báo Nguyễn Như Phong nói như sau. Nếu nạn dịch này kéo dài thêm 2 tháng nữa thôi, thì nền kinh tế toàn cầu sẽ lâm vào giai đoạn suy thoái lớn, và Việt Nam sẽ là nạn nhân đầu tiên. Nói trắng ra là có nguy cơ sụp đổ nền kinh tế. Bởi lẽ nền kinh tế Việt Nam phụ thuộc quá nhiều vào nguyên liệu đầu vào và đầu ra với Trung Quốc. Một nền kinh tế mà không làm nổi cái kim sợi chỉ, thậm chí đi nhập cả từ đôi đũa, từ cây tăm tre, không làm được nổi con ốc, con vít ra hồn, sống như cây tầm gửi. Xuất khẩu cũng vậy, mới có vài ngàn tấn thanh long, dưa hấu bị đọng lại mà đã loạn cả lên, nơi nơi kêu gọi giải cứu. Rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa Thời báo.de ngày hôm nay thứ Tư ngày 19 tháng 2 năm 2020. Các bạn hãy để lại bình luận và chia sẻ video này cho nhiều người biết, cũng như bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de. Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những bản tin mới nhất, nhanh nhất và trung thực nhất để phục vụ các bạn. Từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức, Trung Khoa